Vâng, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng xích níp như nào. Như con xe này nó để nâu quá, xích nó quá khô ấy. Có những cái đây mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để sử dụng xích níp xe đạp một cách hiệu quả để bền nhất và đi mượt mà nhất ý. Thì có hai cái nhược điểm là ví dụ con xe này mình vừa tra dầu này. Đấy, các bạn nhìn xem này, trên này. Còn trước đây nó sẽ khô này, như xe này có hai nhược điểm lớn nhất này. Một là không thèm tra dầu. Đấy, cứ thế mà đi. Thứ hai là người quá yêu xe và chăm sóc xe quá nhiệt tình mà không để ý xe của mình nó ra sao. Đấy. Vì đây, còn đây là một cái tiêu chuẩn phù hợp nhất này, và mình sẽ giải thích các bạn vì sao ấy. Đấy. Đây, ví dụ như cái này nó cũng không khô, không ướt, sờ nó chỉ hơi hơi thôi, nó hơi dính cái tay, nó gọi là dầu thôi. Nó cũng không khô, không ướt, các bạn để ý này, các bạn nhìn này. Đó, không khô, không ướt. Đấy, thì như nào thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn. Thì dầu bình thường ấy, mình thường dùng loại dầu này để tra này. Mà dầu này được khoảng độ mình biết bao nhiêu ml này. Đấy, 50 ml. Đấy, dầu này. Thì dầu này khá rẻ, khá phổ thông ấy. Thì hiện tại các cửa hàng bán cái dầu này khoảng độ 20.000 một nọ, chuyên để tra xích xe đạp ấy. Vì sao mình khuyến nghị các bạn nên dùng loại này ấy? Tại vì có bác ấy thì không tra dầu thì chả thèm quan tâm. Không thèm quan tâm nên mình sẽ quay các bạn xem qua một số cái xe mà mình đang bán, mà đang sử dụng ấy. Thì có người không thèm quan tâm, cũng chả cần phải quan tâm như nào ấy. Đó, cái xe này hơi khô này, chưa tra dầu này. Đó, ví dụ như này hơi khô một xíu này. Đấy, đây cái xe của anh mình đi này, thì cũng tra ít thôi, không tra nhiều quá, thêm một tí. Thì có người chả cần quan tâm xe của mình như nào, không tra dầu. Thì không tra thì xích níp, các cái đồ chuyển động ấy thì nó phải có dầu thì để bôi trơn ấy. Bôi trơn thứ nhất là làm cho cái như là cái bộ chuyển động, cái xích níp ấy, để điếc ấy, nó chuyển động mượt mà hơn. Đấy. Đấy, nó chuyển động mượt mà hơn, các bạn nhìn nó lên xuống nó rất là mượt. Còn ấy, nếu mà các bạn yêu xe quá, các bạn càng ngày các bạn tra dầu ấy, thì nó sẽ rất là nhanh hỏng. Xích níp nó cũng nhanh hỏng, còn nhanh hỏng hơn cả với các bạn là không tra dầu cơ. Vì sao mình lại nói như vậy các bạn để ý nhá. Cái xe này, tất cả cái bộ chuyển động này, xích níp của nó đều là trần, nó không phải là kín như xe máy của mình. Đấy, nó trần, nó nộ ra, nó không trong hộp ấy. Thì nên ấy, cát bụi ở đường ấy, thì xích níp của mình gọi là đi vào là hứng hết. Ví dụ mình tra quá nhiều dầu mà tra loại dầu không phù hợp ấy, ví dụ đa phần mọi người sẽ tra dầu nguyên của xe máy, cái dầu thải xe máy, hoặc là cái dầu mới của xe máy ấy. Thì tra dầu thải xe máy ấy, thì cái dầu này nó bám dính nó nhiều hơn cái dầu này, nó không được loãng như dầu này đâu. Nó không được loãng như dầu này mà nó bám dính nhiều hơn. Mình tra cái đấy thì mình tra vào thì đi ở đường ấy, cái bộ này nó hở ra, có cát cái ở đường ấy nó bắn lên ấy, hay ở đường có bụi có cát ấy, nó dính hết vào đây. Mình mới tra nhiều thường xuyên ấy, nó thành một cái nớp màng ở đây này, gọi là chuyên đi hút bụi, hút cát ở đường ấy. Có xe bác bẩn lắm, mình vào mình ngại sửa lắm, và thay xích níp vào, ôi lúc đấy sửa hết nhiều tiền lắm. Các bạn hình dung một cái níp rẻ như 7 tầng như này nó còn hơn 200.000 rồi nhá. Cái xích rẻ còn hơn trăm, một bộ đùi đĩa 200-300.000 nữa. Đấy, chỉ vì tra dầu quá nhiều mà làm hỏng và thay sửa chữa rất là nhiều tiền, mất đến đấy, có bác mất gần triệu chỉ vì là can tội là yêu xe quá, cả ngày tra dầu cho xe ấy. Vì sao lại như vậy ấy? Khi cái xích này nó bám cát vào ấy, nó bám cát vào thì cát ấy nó sẽ mài mòn, nó ở đâu nó cũng dính. Ví dụ bình thường này, cái xe nó vừa phải, cái đoạn này nó có khoảng trống này, nhưng ấy, cái xe mà tra nhiều dầu quá ấy, thì nó không có khoảng trống, nó toàn cát thôi. Dầu với cát nó dính mà nó không chả bay ra, rửa chả sạch, nó sẽ bám vào, càng ngày nó bám vào đấy thì nó sẽ mài mòn, ăn hết níp của bạn, ăn hết xích của bạn, cái đùi đĩa của bạn cũng sẽ rất là nhanh hỏng. Đấy, thì ví dụ mình sẽ hướng dẫn các bạn tra dầu. Ví dụ xe này là đủ rồi ấy, nhưng mình tra thế nào vừa phải thôi. Mình tra nó không quá ướt, hoặc cũng không kiểu quá ít quá ấy. Ví dụ như xe của mình tra ít thôi, mình không nên tra nhiều quá. Đấy, mình tra ít thôi, tra vừa phải. Đó, mình tra vừa phải. Đấy, dầu này chúng là nó khá là rẻ mà rất là phù hợp. Đấy, tra xong rồi khác các bạn nhìn để ý. Đấy. Vâng, xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đấy.